Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái cách mà mình làm chả giò nè. Mà mình thấy cái bí quyết này chả giò của mình nó giòn rụm luôn. Dù để cả ngày cái chiếc chả giò nó vẫn giòn, nó không có bị xịu. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Ở đây là mình chuẩn bị 2 củ khoai lang, thì mình dùng cái loại khoai lang Nhật thì khoai này mình thấy nó ngọt và cái màu nó cũng đẹp nữa. Và đây là nửa củ cà rốt, 1 củ hành tây nữa. Và đây mình dùng khoảng nửa củ khoai môn cao ha. Phần khoai lang thì các bạn nhớ là mình rửa cho sạch, sau đó để cho nó thật là khô. Thì mình bào, đừng có để cho nó ướt nước, thì các bạn bào ra nó bị ướt. Một chút nữa trộn nhân nó dễ bị ướt lắm. Mình cứ bào sợi thật là nhuyễn luôn. Còn không thì mình xắt hạt lựu cũng được nữa, tùy thích bào cho nó nhanh. Xắt hạt lựu thì nó hơi lâu một chút, nhưng mà làm kiểu nào miễn cho nó khô là nó không có bị ướt nhân. Cà rốt thì mình cho vào cho cái phần nhân của mình nó có thêm màu sắc đẹp. Còn nếu mà các bạn không thích thì mình không dùng cà rốt cũng được nha. Mình dùng khoai lang hoặc khoai môn không là thấy nó cũng ngon lắm rồi. Cho cà rốt thì mình cũng cho một ít thôi, không cần phải nhiều quá. Khoai môn cao thì nó mới có bột. Các bạn đừng có dùng cái loại khoai môn sáp nha, nó mềm mà nó không có bột nữa. Ăn cái loại khoai môn này là nó có bột thì cho vào trong nhân nó thơm ngon lắm. Cũng bào sợi cho tất cả 3 loại này nó phải đều nhau. Và đây là mình dùng 300g thịt nạc vai heo hay là nạc dăm xay nhuyễn ra ha, cho nó có mỡ Thêm một cái trứng lớn nữa. Đây, bây giờ mình sẽ bóp cái phần trứng cho nó quyện đều vào trong thịt trước. Đây cũng chính là cái bước đầu tiên giúp cho nhân nó không có bị ra nước nè. Còn đây là 50g bún tàu khô, mình ngâm nước sơ thôi, không cần phải ngâm nhiều quá ha. Bún tàu cho vào trong phần nhân này, nó sẽ rút bớt những cái phần nước dư thừa của nhân giúp cho nhân của mình nó khô ráo hơn. Cắt ra cho nó nhỏ nhỏ thì chút nữa mình trộn nó đều. Khi mà mình cuốn mỗi một chiếc chả giò nó cũng dễ cuốn nữa, nó không có lởm chởm. Nấm mèo mình cũng ngâm nước, mình băm hạt lựu. Rồi mình cho tiếp cái phần khoai và củ vô ha. Nhớ là các bạn phải để cho nó thật là ráo, hoặc là phơi nắng nửa tiếng để cho nhân nó không có bị ra nước. Mình có tiếp là hành lá, hành tây, mình cũng xắt hạt lựu luôn. Sẽ nêm vào đây muỗng cà phê hạt nêm. Mình nêm 2 muỗng canh đường cát nữa nha. Và thêm 1 muỗng cà phê muối nữa. Một ít tiêu xay. Cuối cùng là 1 muỗng canh dầu ăn. Các bạn trộn đều lên ha. Mình trộn cho gia vị và tất cả các nguyên liệu nó quyện đều vào nhau, thì phần nhân nó sẽ không có bị ra nước. Nước nó sẽ rút vào trong cái cọng bún tàu nè. Và mình cho dầu ăn cũng hạn chế cái quá trình mà nó ra nước nữa đó. Mình thấy cái bí quyết trộn nhân này cũng dễ nè. Phần chả giò hôm nay mình dùng là bánh tráng rế. Bánh tráng này thì các bạn có thể mua trong kênh mình hoặc là mua trong những tiệm tạp hóa nha. Bánh tráng xốp đậu xanh. Mình dùng 2 loại nè. Sẽ tháo ra. Cái bánh tráng ghế này thì nó giòn dữ lắm. Nhưng mà nếu mà cuốn ở bên ngoài thì phần nhân nó dễ bị ló ra đó. Cho nên là mình sẽ cho nó vào ở giữa. Và đây mình thấy cái mẹo này cũng hay. Cái bánh tráng ghế ở phía trong là giúp tạo thêm cái độ giòn. Còn cái nước quét thì mình dùng 3 muỗng canh giấm. Và mình pha thêm nửa muỗng canh đường. 1 miếng bánh tráng đậu xanh, bánh bía đó. Cùng với 1 miếng bánh ghế. Là mình lót nửa miếng bánh ghế vô nữa. Ở bên trong thì cái bánh ghế này nó cũng hút nước của nhân nè ha. Và giúp cho cái bánh chả giò của mình nó cứng hơn. Khi mà chiên lên nó không có bị sạc. Và nó giữ được cái độ giòn lâu. Cuốn thì các bạn mình đè vô một chút. Rồi mình cứ cuộn thôi không cần phải chặt tay quá ha. Cái mép thì quét giấm đường. Còn không thích giấm đường thì các bạn đập một cái trứng rồi cái mình quét cũng được. Cũng làm tiếp nha. Mình cuốn vậy thì bánh tráng nó không có bị ra nước nữa.
Và cái phần nhân của mình á, cái chả giò nó không xẹp, nhìn nó cũng dung lên á, nhìn nó sẽ hấp dẫn con mắt hơn. Cứ cuộn cho nó hơi sát vô một chút là được, không có cần phải siết quá, tại vì nhân nó sống một chút mình chiên lên nó còn nở ra nữa. Rồi cuộn sát vô, cuốn xong á thì các bạn cứ xếp nó qua vậy nè, cuốn cái nào thì mình chất cho nó đều lên cái đó, là nó sẽ không có hề bị bung mép đâu. Nhìn cái cuốn chả giò rất là xinh luôn, và đều đặn, không có bị xẹp, cũng không có bị là quá nhỏ đó. Mỗi một cái miếng bánh tráng mà mình ra cái chiếc chả giò mình thấy nó vừa, nó dung. Cuốn xong các bạn có thể cho vào ngăn đông bảo quản, khi chiên lấy ra chiên. Còn thích chiên liền thì mình cứ thả vào trong dầu, dầu vừa nóng là mình thả vô nha, không có cần phải để cho nó sôi đâu. Rồi chiên chả giò thì các bạn nhớ để lửa thấp thôi, tại vì nhân sống á, nên là mình chiên từ từ. Để lửa mà cao quá là ở bên ngoài nó khét, mà ở bên trong nó chưa kịp chín á. Chiên từ từ đến khi mà mình thấy nó vàng vậy nè thì mình xay đều nha. Lúc này chả giò của mình nó cứng, nó giòn lắm rồi, nên mình cứ xay cho nó chín đều, không có sợ nó bị bể nữa đâu. Đó, nhìn vàng và nó giòn rụm luôn á. Cái chiếc chả giò nó cứng, chiên vậy các bạn để cả ngày luôn, nó cũng không có xẹp nữa. Mình thấy cái cách này vừa đơn giản mà lại ngon. Cho nó vàng rồi thì bây giờ mình sẽ vớt lên để cho nó ráo dầu. Cái bước này là bước cuối cùng giúp cho chả giò của mình nó giòn nè. Các bạn để cho nó ngậm dầu á là nó không giòn lâu đâu. Rồi vậy là mình đã làm xong rồi nè. Còn một phần á là mình cho vào trong hộp, cất vào ngăn đông tủ lạnh nha. Khi nào ăn mình chỉ lấy ra mình chiên liền, không có cần phải rã đông, thì bánh tráng nó không có bị bể. Còn nếu mà các bạn lấy ra mà không chiên liền là nó bể bánh tráng, cũng không ngon nữa. Chả giò rất là giòn luôn, giòn rụm luôn á. Cầm lên nó cứng tay, nó không bị chai xẹp, và nó có cái độ giòn xốp chứ không phải là giòn cứng. Phần nhân rất là khô ráo luôn. Cái chiếc chả giò nhìn rất là ưng ý. Các bạn cứ làm theo cái cách này của mình, phần nhân là nó sẽ không có bị ra nước nè. Rồi chả giò mình để cả ngày nó cũng không xẹp nè. Không có cần dùng đến cái loại mà bánh tráng cứng nữa, hay là cái loại bánh tráng nem rán luôn. Chỉ với cái bánh tráng đậu xanh và bánh tráng ghế thì mình đã có được chiếc chả giò giòn ngon rồi. Ăn không chơi cũng được, chấm tương ớt cũng ngon, hoặc là mình cuộn với rau rồi cái mình chấm thêm nước mắm cũng ngon. Còn mà thích ăn cho nó no thì các bạn cứ làm bún á, làm tô bún hay cắt chả giò lên, sau đó thì cho thêm rau cải dưa leo lên, chan nước mắm chua ngọt nữa, ăn no luôn á các bạn. Chả giò giòn lắm. Gia vị mình nêm vào trong này rất là vừa miệng luôn và thơm phức à. Cho thêm phần củ hành á, cho vào thì mình thấy chiên lên chả giò thơm lắm. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chả giò chiên giòn theo bí quyết đơn giản này của mình nha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình, và mua thêm các sản phẩm ở trong cửa hàng kênh của mình ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.